Milo sự Croton, cái tên vang vọng trong biên niên sử, gợi lên hình ảnh về sức mạnh, sự quyết tâm và hành trình phát triển bản thân. Đáng chú ý, sinh ra ở Hy Lạp cổ đại, Milo không chỉ là một đô vật, anh là biểu tượng cho ý nghĩa của việc phân đấu vì sự vĩ đại, vượt qua ranh giới và chấp nhận triết lý cải tiến liên tục. Vì vậy, hãy dành chút thời gian để tìm hiểu câu chuyện. Và quan trọng hơn là những bài học chúng ta có thể rút ra từ cuộc đời anh ấy. Những bài học có thể trao quyền cho chúng ta trong quá trình luyện tập, phát triển bản thân và thậm chí trong cuộc sống hàng ngày. Milo là một chàng thanh niên với sức mạnh thể chất phi thường, được biết đến với sức mạnh đáng kinh ngạc và thành công vô song của mình tại thể vận hội Olympic cổ đại. Nhưng điều khiến anh ấy trở nên khác biệt không chỉ là cơ bắp, mà còn là tư duy của anh ấy. Bạn thấy đấy, Milo hiểu một điều cơ bản. Sức mạnh không chỉ là một thuộc tính vật lý, đó là biểu hiện của kỷ luật, sự nhất quán và khả năng phục hồi. Anh ấy bắt đầu luyện tập khi còn là một cậu bé, và hành trình của anh ấy bắt đầu bằng một phương pháp khá độc đáo. Milo vác một con bê trên vai mỗi ngày. Khi con bê lớn lên, sức mạnh của Milo cũng tăng theo. Phương pháp thực hành đơn giản nhưng sâu sắc này gói gọn một bài học quan trọng. Sự tiến bộ tăng dần chính là chìa khóa. Không phải là nâng vác nặng nhất vào ngày đầu tiên, mà là xây dựng nền tảng vững chắc và tăng dần khả năng của bạn. Trong cuộc sống của chúng ta, nguyên tắc này áp dụng cho mọi thứ chúng ta theo đuổi. Cho dù bạn đang luyện tập cho một cuộc chạy marathon, học một kỹ năng mới hay phấn đấu để phát triển bản thân, ý tưởng bắt đầu từ những mục tiêu nhỏ và tăng dần nỗ lực của bạn có thể mang tính thay đổi. Thật dễ dàng để cảm thấy choáng ngợp trước sự to lớn của các mục tiêu. Nhưng nếu chúng ta chia nhỏ chúng thành các bước dễ quản lý, chúng ta có thể đạt được tiến bộ nhất quán. Giống như Milo đã vác con sông bê đó, chúng ta cũng có thể đương đầu với những thử thách của chính mình, từng chút một, cho đến khi chúng trở thành một phần của chúng ta. Khi Milo tiếp tục luyện tập, anh không chỉ được biết đến vì sức mạnh, mà còn vì sự cống hiến không ngừng nghỉ của mình. Anh không ngại làm việc chăm chỉ, anh đón nhận nó. Mỗi ngày là một cơ hội để cải thiện, tinh chỉnh kỹ thuật và vượt qua giới hạn của mình. Điều này đưa chúng ta đến một bài học quan trọng khác, tầm quan trọng của tận tụy và kỷ luật. Trong một thế giới đầy rẫy những thứ gây xao nhãng, bạn có thể dễ dàng đi tắt đón đầu hoặc bỏ cuộc khi mọi thứ trở nên khó khăn. Nhưng sự phát triển thực sự đòi hỏi cam kết, đó là việc có mặt, ngày này qua ngày khác, ngay cả khi bạn không muốn. Đó là về việc tìm thấy niềm vui trong cả quá trình, trong tiến trình từng bước nỗ lực và trong những chiến thắng nhỏ trên đường đi. Sự tận tụy của Milo đã được đền đáp khi anh bước vào đấu trường Olympic. Anh không chỉ tham gia, anh đã thống trị. Anh giành những chiến thắng liên tiếp, tạo dựng danh tiếng tồn tại trong nhiều thế kỷ. Nhưng điều hấp dẫn là cách anh đạt được thành công này. Anh không chỉ rèn luyện cơ thể mà còn rèn luyện trí óc. Anh hiểu được khía cạnh tinh thần của sự cạnh tranh, tầm quan trọng của hình dung, sự tập trung và khả năng phục hồi tinh thần. Điều này đưa chúng ta đến một bài học khác. Trí óc cũng quan trọng như cơ thể trong bất kỳ nỗ lực nào. Trong quá trình rèn luyện, chúng ta thường tập trung vào các kỹ năng thể chất, nhưng chúng ta không được bỏ quên sức mạnh tinh thần của mình. Các kỹ thuật hình dung, lời khẳng định tích cực và chánh niệm có thể cải thiện đáng kể hiệu suất của chúng ta. Khi chúng ta rèn luyện trí óc để trở nên mạnh mẽ, chúng ta có thể vượt qua những chướng ngại vật tưởng chừng như không thể vượt qua. Giống như Milo hình dung ra chiến thắng của mình, chúng ta cũng có thể hình dung ra thành công của mình. Bằng cách đó, chúng ta chuẩn bị không chỉ về mặt thể chất mà còn về mặt tinh thần cho những thách thức phía trước. Một khía cạnh nổi bật khác trong cuộc sống của Milo là sự khiêm tốn. Mặc dù có sức mạnh và danh hiệu to lớn, anh vẫn rất bình tĩnh. Anh hiểu rằng sức mạnh thực sự không chỉ nằm ở sức mạnh thể chất, mà còn ở tính cách. Anh thường tham gia các cuộc thi thân thiện với người khác, không phải để hạ thấp họ mà để nâng cao và truyền cảm hứng. Đây là một bài học sâu sắc cho tất cả chúng ta. Tầm quan trọng của sự khiêm tốn và giá trị của việc nâng đỡ người khác khi chúng ta tiến lên.
Trong hành trình phát triển bản thân, chúng ta dễ bị cuốn vào tham vọng của chính mình. Chúng ta thường quên rằng mình có thể tạo ra hiệu ứng lan tỏa bằng cách hỗ trợ những người xung quanh. Khi giúp người khác thành công, chúng ta không chỉ làm phong phú thêm cuộc sống của họ, mà còn nâng cao cuộc sống của chính mình. Cộng đồng, sự hợp tác và tình đồng chí có thể thúc đẩy chúng ta tiến xa hơn nhiều so với tham vọng cá nhân. Bây giờ, hãy nói về khả năng phục hồi, một đặc điểm mà Milo đã thể hiện trong suốt cuộc đời mình. Giống như tất cả các vận động viên vĩ đại khác, anh đã phải đối mặt với những thất bại và trở ngại. Nhưng điều khiến anh trở nên khác biệt là khả năng phục hồi. Sau mỗi lần thất bại, anh không chìm đắm từ thương hại, anh học hỏi, thích nghi và trở lại mạnh mẽ hơn. Khả năng phục hồi này là nền tảng của phát triển cá nhân. Cuộc sống sẽ mang đến cho chúng ta những thách thức, một số trong dự kiến, một số hoàn toàn không lường trước được. Nhưng cách chúng ta phản ứng mới là điều quan trọng. Khi gặp phải trở ngại, chúng có thể định hình lại chúng ta hoặc được sử dụng như những bước đệm. Mỗi lần thất bại là một cơ hội để phát triển, một cơ hội để học hỏi điều gì đó mới về bản thân. Việc chấp nhận tư duy này có thể thay đổi cách tiếp cận của chúng ta đối với những thách thức. Thay vì sợ hãi thất bại, hãy coi đó là một phần cần thiết của hành trình, một bài học cuối cùng dẫn chúng ta đến thành công. Câu chuyện của Milo cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự cân bằng. Mặc dù anh được biết đến với sức mạnh thể chất, anh không bỏ bê các khía cạnh khác trong cuộc sống của mình. Anh hiểu rằng sự vĩ đại thực sự đến từ một cách tiếp cận toàn diện, cân bằng giữa luyện tập thể chất với sức khỏe tinh thần, các mối quan hệ xã hội và sở thích cá nhân. Trong quá trình theo đuổi sự xuất sắc, chúng ta dễ trở nên một chiều, chỉ tập trung vào mục tiêu của mình mà quên đi sức khỏe tổng thể. Sự phát triển thực sự đòi hỏi sự cân bằng. Điều cần thiết là nuôi dưỡng sức khỏe tinh thần, vun đắp các mối quan hệ và tham gia vào các hoạt động mang lại niềm vui cho chúng ta bên ngoài các hoạt động chính của mình. Khi suy ngẫm về cuộc đời của Milo, rõ ràng anh ấy không chỉ là một vận động viên, anh là một triết gia sống động. Cách tiếp cận của anh đối với việc luyện tập, cuộc sống và thi đấu mang đến những bài học vượt thời gian. Ý tưởng về sự tiến bộ tăng dần, sức mạnh của sự cống hiến, tầm quan trọng của sức mạnh tinh thần, giá trị của sự khiêm nhường, sự cần thiết của khả năng phục hồi và tầm quan trọng của sự cân bằng đều là những nguyên tắc có thể hướng dẫn chúng ta trong hành trình của chính mình. Làm thế nào chúng ta có thể áp dụng những bài học này vào cuộc sống hàng ngày? Trước tiên, hãy cam kết bắt đầu từ những điều nhỏ nhặt. Cho dù đó là mục tiêu thể dục, khát vọng nghề nghiệp hay dự án cá nhân, hãy chia nhỏ thành các bước dễ quản lý. Hãy ăn mừng những chiến thắng nhỏ trên chặng đường và nhớ rằng mọi nỗ lực nhỏ đều có giá trị. Tiếp theo, hãy vun đắp sự cống hiến, tạo thói quen phù hợp với mục tiêu của bạn và tuân thủ theo thói quen đó. Chấp nhận sự khó khăn và tìm thấy niềm vui trong quá trình đó. Đừng quên rèn luyện trí óc, hãy kết hợp nó vào thói quen của mình. Thực hành hình dung, đặt ra mục tiêu và phát triển tư duy tích cực. Hãy nhớ rằng mọi nỗ lực bạn bỏ ra cho quá trình rèn luyện trí óc của mình sẽ được đền đáp về lâu dài. Hãy khiêm nhường. Khi theo đuổi mục tiêu, hãy tìm kiếm cơ hội để nâng đỡ người khác, chia sẻ kiến thức, hỗ trợ đồng nghiệp và tạo ra một cộng đồng phát triển mạnh mẽ nhờ sự hợp tác. Khi gặp thất bại, và chúng sẽ xảy ra, hãy đón nhận khả năng phục hồi, suy ngẫm về những gì bạn có thể học được từ mọi trải nghiệm, điều chỉnh cách tiếp cận của mình và trở lại mạnh mẽ hơn. Cuối cùng, hãy tìm kiếm sự cân bằng, dành thời gian cho các hoạt động nuôi dưỡng tâm hồn bạn, duy trì các mối quan hệ nâng cao tinh thần và tham gia vào các hoạt động thúc đẩy sức khỏe tổng thể của bạn. Milo Sue Croton không chỉ là một nhân vật lịch sử, ông là minh chứng cho sức mạnh của sự kiên trì, tầm quan trọng của tư duy và giá trị của tính cách. Di sản của ông tiếp tục truyền cảm hứng cho các vận động viên, người mơ mộng và bất kỳ ai đang phấn đấu để phát triển bản thân. Khi chúng ta bắt đầu hành trình của mình, hãy mang theo những bài học của ông. Hãy phấn đấu vì sự xuất sắc trong khi vẫn giữ vững lập trường, tập trung vào sự phát triển của bản thân trong khi nâng cao tinh thần của người khác
và cam kết với các mục tiêu của mình trong khi nuôi dưỡng một sức khỏe toàn diện. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự vĩ đại không phải là điểm cuối, đó là một hành trình suốt đời. Giống như Milo, chúng ta cũng có thể đón nhận những thách thức, ăn mừng chiến thắng và liên tục phát triển. Hãy rèn luyện cơ thể, củng cố trí óc và trau dồi tính cách. Khi làm như vậy, chúng ta đang tôn vinh di sản của những người đi trước và mở đường cho những người sẽ theo sau. Hành trình này là của chúng ta, và với mỗi bước đi, chúng ta có thể tự mình tạo ra con đường đến vĩ đại.